Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý khán giả truyện ngắn Con Bu. Truyện này do một thân hữu chuyển đến, thấy hay nhưng không biết tên tác giả. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Lúc qua ở bên Tây, thỉnh thoảng tôi về thăm mẹ ở tỉnh xa. Mẹ nuôi chó, thấy mẹ cưng quý chó, tôi cũng phải nể nang nó ra mặt. Tôi mạnh dạn đưa tay vuốt ve đầu nó, nói vài ba câu xã giao, cho ra vẻ có tình, để làm vui lòng mẹ. Nhưng tôi nói tiếng Việt, nó chẳng hiểu gì, cứ sủa gâu gâu. Mẹ bảo phải nói tiếng Tây, nó mới hiểu. Tôi chột dạ, lỡ nói không đúng văn phạm, chắc nó cũng chẳng hiểu đâu. Trong phòng khách, con chó được ngồi ở một vị trí ưu tiên nhất. Đó là chiếc ghế bọc nệm gần mẹ tôi. Trong phòng ăn, nó cũng chiếm một vị trí gần bà chủ nhà. Thức ăn của nó được nấu riêng, không phải là thứ dư thừa. Mẹ tôi gọi nó là Bu, viết theo tiếng Pháp chữ Bu. Cái tên dễ gọi không lôi thôi như Jean, Louis, David hay Jonathan. Tối ngủ, mẹ nói với Bu qua ngủ với mẹ, còn phòng nó để dành cho tôi. Đó là một căn phòng có giường rộng dành cho khách, nhưng không có khách thì con Bu chiếm ngự. Căn phòng có mùi đặc biệt, dù thay áo gối ra giường khác sạch sẽ tươm tất. Tôi vẫn ngửi được cái mùi kỳ lạ từ khi bước vào phòng. Đó chính là mùi của con Bu. Nó khác với mùi của con người. Suốt cả một đêm tôi không thể nhắm mắt ngủ vì cái mùi này. Cuộc đời mẹ từ những ngày ấu thơ, lớn lên lấy chồng cho đến nay, trải biết bao thăng trầm. Tôi ít dịp được ở gần mẹ. Sau năm 13 tuổi, mẹ đã đi buôn bán xa rồi. Tôi vào học nội trú trường Bà Sơ, kỷ luật rất nghiêm. Cuộc chiến tranh Việt-Pháp đã làm rách nát mọi gia đình, trong đó có gia đình tôi. Cha tôi đi kháng chiến chống Pháp, mẹ ở nhà buôn bán tần tảo với người Pháp. Đôi khi lo tiếp tế cho cha tôi ở mật khu. Nhờ có học tiếng Pháp, mẹ làm ăn phát đạt. Mấy tấm hình của mẹ chụp ngày xưa thấy mẹ rất đẹp. Có lẽ nhờ ở những ưu điểm ấy mà mẹ tôi sớm chịu những oan trái cuộc đời. Tôi luôn ám ảnh cho rằng một con người có ưu điểm hay có may mắn hơn người khác thì phải bị thua thiệt ở mặt nào đó. Tôi nhớ có lần gặp một bác lớn tuổi cho biết rằng mẹ cháu khi xưa đẹp lắm. Tôi thật xúc động, chỉ muốn ôm bác nói vạn lời cảm ơn. Tôi là một đứa con như muôn vạn đứa con khác, luôn mong muốn nghĩ rằng mẹ của mình là người đàn bà hơn người. Mẹ đẹp hơn người, giỏi hơn người, thông minh hơn người, nhưng mẹ cũng khổ hơn người. Nghĩ thật là vô lý. Mỗi khi có tôi bên cạnh, mẹ kể chuyện đời xưa, những chuyện buồn khổ ám ảnh mẹ không nguôi. Tôi an ủi, mẹ ơi, mẹ đừng nhắc những chuyện buồn nữa, sao mẹ không nhớ những chuyện vui? Mẹ lắc đầu, mẹ chẳng biết cái chi vui mà kể. Thuở nhỏ 5 lên 10, tôi thuộc thơ TTKH, vì mẹ hay ngâm nga. Mẹ cũng ngâm lại bài thơ của cha tôi làm tặng mẹ khi hai người mới thương nhau. Ngâm xong mẹ nói, thương vậy mà cũng bỏ đi thôi. Đang lan man nghĩ ngợi, nửa đêm con Bu bỗng chạy qua phòng tôi. Có lẽ nó muốn chiếm lại giường ngủ. Nó nhảy phóc lên giường. Tôi khiếp vía, ngồi ngay dậy bật đèn sáng. Nó nhả vào cạnh tôi một khúc xương ống trắng hiếu, lại gầm gừ nhìn tôi. Con này thật quá quắt, nó muốn đuổi mình đây. Sáng mai tôi đáp xe lửa về Paris sớm, vì giận con Bu quá. Mẹ tôi hỏi sao không ở lại thêm. Tôi buột miệng, ngủ với chó hôi quá, không chịu được. Câu trả lời rất đúng sự thật, nhưng làm mẹ phẫn nộ. Mẹ giận dữ, nói, tao nhờ nó mà sống được ngày hôm nay đó. Con cái có đứa nào chịu ở với tao. Mi chê nó hôi, tức chê tao hôi. Tôi ân hận đã lỡ lời. Tôi chào mẹ ra về.
Con Bu thấy thế vì cũng không mấy ưa tôi, cứ đứng ở cửa sủa gắt lên. Đáng lẽ ra tôi phải vung tay nói muôn ngàn lời cảm tạ với Bu, rằng em đã thay mặt chị ở với mẹ, yêu thương mẹ, em đã giúp thêm nghị lực cho mẹ sống với đời này. Chị biết em là con người hóa kiếp chó. Em nhiều tình cảm đối với mẹ bảo gì em cũng vâng lời, không hề tỏ ý trái ý lời mẹ. Em là đứa con ngoan ngoãn nên được mẹ thương yêu nhất nhà. Tôi thì thầm nói với con Bu khi ngồi trên chuyến xe lửa tốc hành trở về. Nhỉ, tôi sẽ viết cho nó một bức thư dài tạ lỗi. Nhưng về đến nhà, công việc dồn dập trước mắt, tôi lăn vào cuộc sống mệt mỏi và quên bức thư tha thiết dự định viết cho con Bu. Mẹ tôi giam giữ quá nhiều cay đắng trong lòng. Chỉ cần một vết nứt nhỏ, niềm đau khổ ấy chợt vỡ òa ra, tuôn ra ào ạt. Mẹ viết cho tôi bức thư dài nói về con chó của mẹ. Mẹ ca tụng nó như một đứa con nuôi hiếu thảo, nhiều tình cảm, và kết luận nó là con chó nhưng tốt hơn con người. Những chuyến về thăm Việt Nam, mẹ đem Bu đi theo, mua cho nó một chỗ ngồi trên máy bay. Mẹ không thể sống xa Bu. Bu là điểm tựa tinh thần, là sự an ủi, là sự ve vuốt cho nỗi cô liêu hoang vắng đời mẹ. Mẹ quyết định về sống lại ở Việt Nam vì theo mẹ, xứ Tây này ích kỷ quá, sống không nổi. Năm vừa qua, vào nửa đêm, tôi bị đánh thức dậy vì cú điện thoại gọi từ Sài Gòn cho biết mẹ đã chết rồi. Khi người mẹ của mình chết đi, mình như thế nào nhỉ? Muôn ngàn mũi kim đâm vào thịt da mình, muôn ngàn tấn ân hận đè lên trái tim mình. Vé máy bay mua không kịp, tôi về trễ, không kịp giã từ mẹ, không kịp đưa mẹ vào lò thiêu xác, không kịp gì cả. Nếu tôi suy nghĩ kịp, nếu tôi hành động kịp, cuộc đời tôi bớt tiếc nối nhiều chuyện. Hôm tẩm liệm mẹ ở Sài Gòn, dì tôi nói con Bu chạy vô chạy ra, tru lên thảm thiết. Người ta phải cột cho nó vành khăn trắng trên đầu. Nhìn tấm ảnh mẹ để trên quan tài, bên cạnh vòng hoa lan màu tím, mẹ tươi cười dịu dàng. Mẹ đẹp quá, mẹ vui lòng được chết trên quê hương mình sau nửa đời xa cách. Dì tôi nói, chị mất thế mà yên, sống khổ nên chết là yên, là hạnh phúc. Chỉ có chết mẹ mới được bình an. Tôi ôm bình tro mẹ trong tay mà nước mắt chảy dài. Tự hỏi tại sao lúc mẹ còn sống, tôi không hề một lần nào ôm mẹ trong tay. Tôi xa cách mẹ và mẹ xa cách tôi. Mới đó mẹ chết rồi, tôi ngơ ngẩn lãm nhảm. Đất trời vẫn quay, trời vẫn có ngày có đêm, xe vẫn bóp còi inh ỏi trên đường phố Sài Gòn, chỉ có mình mẹ là chết. Tôi không bao giờ gặp mẹ trên cuộc đời này nữa. Hôm tôi về đến Sài Gòn, con Bu chạy ra nhìn tôi, đôi mắt đen láy chăm chú nhận diện quen biết, vẫy đuôi mừng rỡ. Cả nhà ngạc nhiên, tôi cũng ngạc nhiên, sao nó còn nhớ tới mình. Bu nhớ chứ, nó nhớ tôi là con của mẹ, người đã sống cùng với nó như hình với bóng. Mẹ tôi bỏ nó ra đi mãi mãi không về. Mấy ngày sau khi mẹ mất, nó bỏ ăn, nằm ủ rũ trong góc nhà. Khi tôi về, bỗng dưng nó quấn quýt bên cạnh tôi. Tôi ngồi đâu, Bu cũng lẩn quẩn theo ngồi bên cạnh. Ai bảo gì cũng mặc, chỉ có tôi bảo nó mới nghe lời. Các dì bảo con chó khôn thật, vì tôi giống mẹ, máu huyết tôi là máu huyết mẹ. Bu hiểu điều ấy hơn ai hết, và trong thâm tâm nó, hy vọng rằng tôi sẽ nuôi nấng nó thay mẹ tôi. Có thể nó quên chuyện đã từng dọa nạt tôi trong đêm khuya. Buổi tối, không ngủ được, vào nửa đêm tôi bật đèn ngồi dậy. Bu nằm dưới chân giường, đưa đôi mắt đen buồn thảm nhìn tôi, đôi mắt nó ướt như vừa mới khóc. Tôi không ngủ, nó cũng không ngủ, cả hai chúng tôi đều nhớ mẹ. Tôi đưa tay vuốt đầu Bu, nó dụi đầu vào tay ra chiều cảm động. Bu thè lưỡi liếm vào chân tôi, cử chỉ Bu thường làm với mẹ. Chiếc lưỡi mềm mại của Bu thật trìu mến.
Tôi thương mẹ quá, tôi thấu hiểu tại sao Bu chiếm được tình thương của mẹ. Có khi hôm nào tôi ôm chân mẹ như thế chưa? Bu đã hôn lấy bàn chân gầy ốm tật nguyền của mẹ mỗi ngày. Mỗi đêm khi mẹ mất ngủ, tôi đau đớn ân hận. Tôi bảo nó lên giường nằm bên cạnh. Mẹ nói đúng, Bu xứng đáng hơn tôi. Có lẽ mẹ tôi ở nơi nào đấy đang mỉm cười với con gái, biết tôi thương yêu Bu như mẹ đã thương yêu nó. Điều này chắc chắn mẹ vui lòng lắm. Khi đến tòa lãnh sự Pháp để lo giấy tờ khai tử cho mẹ, tôi bị làm khó dễ ở cổng gác với nhân viên Việt Nam, lý do hôm nay đông khách để lần khác. Tôi xin trực tiếp nói chuyện với nhân viên sứ quán người Pháp. Chẳng đặng đừng, họ cho tôi vào. Trong văn phòng dịch vụ, không thấy có bóng khách nào ngồi chờ. Anh Tây trẻ ra bắt tay chào mời ngồi đàng hoàng. Chị Đầm lo giấy tờ, nhanh chóng đưa giấy, xin ký tên vào tờ khai. Chị Đầm nói, mấy bà lớn tuổi về đây ở đều bị chết sớm, không khí ở đây rất độc vì dơ bẩn. Trong cử chỉ nói năng của Tây Đầm ở tòa lãnh sự, họ xem tôi là người đồng hương. Tôi cũng nhận thấy có điều thân ái giữa họ và tôi. Điều này tôi khó tìm ra được ngay khi tiếp xúc với đồng bào trên cố hương mình. Một cảm giác nhói đau trong trái tim, tôi tự hỏi nơi nào là quê hương thực của mình, Pháp hay Việt Nam. Tôi nhìn xung quanh tòa nhà lãnh sự, không khí thoáng mát hơn ngày ấy. Ngày mà gia đình tôi lo lắng khép nép, e dè, hồi hộp vào làm giấy tờ xin đi ra khỏi xứ sở này. Ngày ấy tôi là người Việt Nam, còn hôm nay tôi vào đây với thái độ ung dung của một công dân Pháp, được đối xử lịch sự thân tình. Tôi là người gì, Pháp hay Việt Nam? Lúc ở Tây, tôi sống giữa những kẻ khác chủng tộc. Về Việt Nam, tôi thấy mình không hẳn là người Việt. Đó là sự mâu thuẫn rắc rối khá đau lòng. Tôi sắp sửa trở về Pháp, thấy tôi lăn xăng dọn dẹp quần áo, hình ảnh mẹ vào vali, Bu như cảm thấy một điều gì đó, nó quấn vào chân tôi không rời. Tôi ở nhà bếp, nó chạy xuống bếp, tôi lên nhà trên, nó cũng chạy lên theo sau bám sát. Thỉnh thoảng Bu ngẩng đầu nhìn tôi thắc mắc. Đôi mắt Bu lạ lùng, đôi mắt đen tuyền long lanh và thấm đẫm dịu dàng, đẹp hơn cả mắt người. Mẹ ơi, bây giờ con mới hiểu tại sao mẹ yêu quý Bu đến thế. Tôi lặng người nhìn đôi mắt tha thiết. Ngày mai tôi đi, không thể đem nó theo cùng, tôi không thể cu mang nó như mẹ tôi, phải để Bu ở lại đây thôi. Càng đến giờ ra đi, tôi càng lưu luyến nó. Thứ tình cảm ủy mị này tôi chưa hề trải qua với con người, nhưng với con động vật này, tôi biết mình cũng yếu đuối quá. Tôi tránh những cử chỉ vuốt ve, sợ làm nặng thêm cho nó, cho tôi, nỗi chia lìa. Bu là tình thương của mẹ, tôi thương nó chính là thương mẹ. Điều này tôi mới vừa nhận biết, tôi trả hiếu mẹ tôi quá muộn màng, không kịp rồi. Tôi và dì đang bàn tính chuyện nuôi nấng Bu. Dì tôi năm nay cũng già yếu, trí óc lẩn thẩn, quên trước quên sau. Dì nói con Bu quen ăn sướng rồi, ở với dì ăn cực không biết nó có chịu được không. Mẹ sáng nào cũng cho nó ăn bánh mì quết bơ, bơ nhiều ăn, bơ ít chê. Nó thích ăn thịt bò chứ không ăn thịt heo, phải đi mua xương phở cho nó nhai. Tôi nói tập cho nó quen, có gì ăn nấy, mẹ mất rồi, phải biết thân phận chứ. Tuy nói vậy, tôi không tránh khỏi xót xa. Buổi sáng lên phi trường, để tránh sự đau lòng của Bu, tôi nhờ người nhà đem hành lý ra xe trước. Trong lúc Bu ăn điểm tâm sau bếp, tôi lẹ làng lén ra xe. Khi xe rồ máy, tôi nghe thấy tiếng sủa in ỏi trong nhà, tiếng sủa tru lên gào thét xé lòng. Xe ngang qua ngôi nhà thờ có tro tàn của mẹ, nước mắt tôi chảy dài. Có một sinh linh bị 2 lần tuyệt vọng, con Bu. Một lần mẹ nó bỏ, một lần nữa tôi bỏ nó. Mẹ ra đi không bao giờ trở lại, còn tôi biết bao giờ trở lại xứ sở này, và lúc bấy giờ liệu Bu có còn sống không?
Mẹ tôi, một người đàn bà cu mang tất cả sự khốn cùng rách nát của chiến tranh, cu mang gánh nặng nỗi nhọc nhằn của một kiếp người, nỗi cô đơn lạnh lẽo xứ người làm mẹ xác xơ, co quắp trước một thói đời ích kỷ. Mẹ mất hết hy vọng, mẹ hoang phế trong đời sống này, mất quá khứ, mất hiện tại, vô vọng với người thân. Mẹ xa lánh mọi người, chỉ trừ nó, con chó. Truyện ngắn Con Bu xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và 20 giờ trên kênh Truyện Mới mỗi ngày. Xin chào.